Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Thạch Hạo lấy mạng thiên tài của thiên nhân tộc, U Vũ rất nhanh đã tới khiêu chiến anh ấy. Và rất nhanh, một cuộc chiến giữa hai kỳ phùng địch thủ đã diễn ra. Lúc này, trên bầu trời, dị tượng mang theo một màu u ám xuất hiện. Ở phía dưới, hư ảnh một con cự long mang theo một luồng hơi thở băng lãnh cũng liền hiện ra, ngồi ở chính giữa, đó chính là hình ảnh của U Vũ. Nhìn về phía Thạch Hạo, thần quang trong mắt hắn tỏa sáng, bảo thuật thi triển, U Vũ liền phóng ra băng tiễn nhằm thẳng về phía đối thủ. Đứng trước hàng vạn băng tiễn như mũi tên đang lao tới, Thạch Hạo tâm lặng như nước, ánh mắt băng lãnh, anh ấy liền một quyền phá tan mũi tên kia. Sau đó, nhìn về phía đối thủ, Thạch Hạo thân hình liền phóng về phía xa, tránh việc cuộc chiến khốc liệt làm tổn hại tới nơi này. Thế vậy, U Vũ cũng nhanh chóng lao theo. Lúc này, đứng đối diện đối thủ, chẳng ai nói một lời nào, trong tay bảo thuật đã liền thi triển. Bất chợt, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, một thanh kiếm sắc nhọn đã liền hiện ra, bao quanh nó là một luồng lôi điện mạnh mẽ. Lạnh lùng cầm nó trong tay, Thạch Hạo bắt đầu huy vũ, chỉ trong phút chốc, hàng vạn ảnh kiếm đã phóng thẳng về phía đối thủ của mình. Đối diện với ảnh kiếm lao đến, U Vũ bảo thuật thi triển, hắn ta cũng nhanh chóng đỡ lấy ảnh kiếm và phá đi kiếm khí đang lao tới người mình. Sau đó, hắn ta liền phóng người về phía trước cùng Thạch Hạo cận chiến. Giữa không trung, thân ảnh hai người như tia chớp cùng nhau va chạm. Hai người giao thủ với tốc độ cực nhanh, hóa thành hai bóng mờ, xung quanh hình thành nên từng mảng thần quang, thoáng cái đã va chạm hàng trăm lần. Ở phía dưới, mọi người chứng kiến đại chiến giữa hai thiếu niên thiên tài thì không khỏi kinh hãi, nhất là Vân Hy, nàng vừa lo lắng vừa sợ hãi. Còn trên trời cao kia, hai thân ảnh sau một hồi va chạm cũng tách nhau ra, nhìn về phía Thạch Hạo, thanh âm U Vũ vang lên nói: "Được rồi, kết thúc ở đây thôi." Dứt lời, toàn thân U Vũ khí thế tăng lên đột ngột, bùng phát ra thần lực kinh người. Thế nhưng bên kia, Thạch Hạo cũng đồng dạng chiều theo ý hắn, lấy ảnh kiếm bao phủ lấy cơ thể, động thiên khổng lồ cũng liền tỏa sáng. Thế vậy, U Vũ cũng nhanh chóng kết ấn, một luồng ánh sáng tỏa ra chiếu thẳng vào Thạch Hạo. Sau đó, lấy hắn ta làm trung tâm, một vòng tròn khổng lồ huyễn hóa, bên trong nó từng luồng lôi điện như làm sáng cả một vùng trời. Bất chợt, thân thể hắn cũng biến mất, chỉ còn lại luồng lôi điện kia mà thôi. Ở phía dưới, mọi người chứng kiến tràng cảnh vừa rồi thì vô cùng kinh hãi. Theo như Thanh Y, có vẻ như U Vũ đang hiện thế bảo thuật của hắn. Tu sĩ các giáo chấn động, bảo thuật này rất đặc biệt, lại biến mất trong thiên địa này, mạnh mẽ như một vài vị thần cũng không cách nào phát hiện được. Thạch Hạo bất động như núi, đứng ở trong hư không, mắt nhìn xuống núi sông nói: "U Vũ, trốn trong bóng tối, đây chính là thủ đoạn của ngươi à?" Đáp lại, chỉ có một thanh âm vang lên nói: "Ta đứng trên vòng trời nhìn xuống ngươi bên dưới, tất cả những thứ này nên kết thúc rồi." Đột nhiên, trong hư không tuôn ra cơn sóng kinh người, Thạch Hạo cảm thấy hai mắt đau nhói, đỉnh đầu tựa như có một tảng đá đè lên. Lúc này, tình hình diễn ra hết sức căng thẳng. Thế nhưng, bất chợt trong hư không xuất hiện một lão giả lại đang nhìn về trận chiến. Còn Thạch Hạo, đối diện với uy áp đang đè xuống người mình, anh ấy nhanh chóng thi triển bảo thuật và động thiên sau lưng xoay chuyển. Chỉ trong tích tắc, Thạch Hạo đã huyễn hóa bàn tay mình và chụm lại tạo ra bảo thuật có thể nhìn thấu mọi sự che giấu. Nhất thời, vừa khi Thạch Hạo thi triển ra, hai mắt anh ấy đã sáng lên. Sau đó, xuyên qua kẽ tay của mình, Thạch Hạo liền nhìn thấy vị trí của U Vũ. Bởi vậy, ngay lập tức, côn bằng bảo thuật cùng bằng điểu đã liền lao về phía đối phương, phá tan đi không gian mà đối thủ đang ẩn nấp. U Vũ phun ra máu lộ vẻ giật mình, đối phương lại có thể hiểu được bí mật bảo thuật của hắn, kích nứt nhà giam, làm xung chuyển trung tâm bảo thuật của hắn. Phía dưới, nhìn hai người đang đối chiến nhau ở giữa không trung, Vân Hy đột nhiên lộ vẻ lo lắng. Sau đó, bàn tay nàng cũng liền huyễn hóa. Nhất thời, lòng bàn tay của Vân Hy phát sáng, rồi hiện ra một vật, điểm lành dâng lên, thứ này cứ như là đóa hoa sen đầy lấp lánh, được nàng kẹp ở ngón tay. Đây chính là thánh vật mà thiên thần ban tặng trợ giúp U Vũ chống lại đối thủ. Cũng nhờ thế, dựa vào thứ này, U Vũ đã lấy lại được sức mạnh của mình. Nhất thời, một đôi cánh xuất hiện sau lưng hắn. Giờ khắc này đây, U Vũ tựa như thần giáng lâm, thần sắc quanh người hắn khiến cho người ta cảm thấy khó thở. Nhìn nó, không ít người hô lên, bởi vì họ biết thứ mà U Vũ sử dụng chính là thiên mệnh thạch. Bởi vậy, sức mạnh là cực kỳ kinh người. Thế nhưng, Thạch Hạo cũng không chùn bước, một bộ chiến giáp rất nhanh đã bao phủ lấy cơ thể. Theo bàn tay huyễn hóa, một con chân long đã phóng xuống. Sau đó, nó liền bổ thẳng xuống đầu U Vũ. Tiếp theo, liệu rằng diễn biến trong tập 148 sẽ còn diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!